Hello mọi người, hôm nay thì mình sẽ review cho mọi người về một cái phần mềm mà sau gần 400 giờ mình sử dụng nó. Đó là Avina Authoring Tool. Và nó có gì hay hơn so với một số phần mềm khác thì chúng ta sẽ cùng nhau khám phá tại video này nhé. Đầu tiên là về giao diện thì chúng ta có thể thấy rằng là nó chẳng khác gì PowerPoint mấy. Các bạn có thể thấy chúng ta có insert, đúng không? Chúng ta có design, chúng ta có animation, có transition, có thêm những công cụ liên quan về tạo quick các thứ, thế thôi. Có thêm nhập từ PowerPoint thì nó sẽ hơi khác với cả PowerPoint một chút, và như vậy thì nó sẽ giúp cho chúng ta rất dễ để có thể là làm quen với cái phần mềm này. Hay đó là tính năng. Thì sau gần 400 giờ mình trải nghiệm liên tục thì mình nhận thấy Avina có một số cái thú vị. Thứ nhất là chúng ta có thể thấy có thể nhập được từ về PowerPoint vào. Thì cái này nó sẽ giúp cho chúng ta có thể làm một cái bài nhanh chóng hơn so với cả là một cái phần mềm, ví dụ như Storyline chúng ta phải làm hết từ bên ngoài vào. Cái thứ hai là chúng ta có một cái game mặc định, đó là trò chơi ô chữ. Ở đây thì mọi người có thể là thêm các từ khóa, rồi là thêm số hàng, thêm số cột, thì tùy thích. Đó là câu hỏi từ khóa thì chúng ta có thể là di chuyển nó theo ý mà mình thích, bấm vào câu hỏi từ khóa để chúng ta có thể nhập cái câu hỏi từ khóa vào. Thì đây là một cái rất khá là thú vị khi mà những cái loại game mà chúng ta không phải sáng tạo nhiều. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ có được cái hỗ trợ khá là mạnh về cái sự tương tác. Ở đây thì mình sẽ có ví dụ như thế này. Chúng ta có thể thêm một cái ô bất kỳ, và thay vì là chúng ta phải nghĩ rằng là logic rất là nhiều thì chúng ta chỉ việc là thêm những cái điều kiện đây, ví dụ như là hành động, đúng không? Thì các bạn có thể thấy rằng mình có thể chọn rất nhiều những hành động ở đây, từ là mở hộp thoại này, di chuyển, thay đổi, biến, phát đa phương tiện nào đó, hay là tải lại bài giảng, hay là tạm dừng, rồi chấm điểm câu hỏi, vân vân. Ví dụ mình cứ chọn là nhảy đến trang tiếp theo là trang sau, đúng không ạ? Rồi sự kiện gán là chúng ta khi mà chúng ta sẽ nhấn chuột lên này, hay là di chuyển chuột trên cái đối tượng đấy là được, đúng không ạ? Đấy, vị chúng ta nhấn chuột trên này và chúng ta chọn đối tượng khi chúng ta nhấn là gì. Đấy, chúng ta có thể chọn các tiêu đề hay là hình chữ nhật bo tròn. Đây chính là cái mà mình vừa insert vào. Thì đây là một cái tạo tương tác cho chúng ta, nó khá là hay. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể thêm những cái layer khác nhau trong một trang, ví dụ như là trang 1, trang 2, như ở trong trang 1 chúng ta có thể thêm các lớp, và chúng ta có thể ẩn lớp chính đi và hiện lớp phụ, và chúng ta thêm cái tương tác là hiện lớp phụ lên hay như thế nào đó, thì nó sẽ làm cái bài giảng cho chúng ta nó khá là khác biệt so với cả như là một bài giảng trên PowerPoint bình thường. Tiếp theo đó là khi mà chúng ta làm một câu hỏi nào đó thì chúng ta hoàn toàn có thể là gán thêm email của mình vào trong vấn đề kết quả khi mà học sinh có làm chẳng hạn. Ở đây thì mình sẽ chọn kết quả chẳng hạn này, mình chọn kết quả xếp loại chẳng hạn. Thì sau đó thì lưu lại thì nó sẽ ra chúng ta một trang kết quả. Nhưng có một cái hay nữa, đó là ở trong cái báo cáo này thì chúng ta có thể được chèn thêm email của mình vào. Có nghĩa là gì? Khi mà người học làm bài tập và sau đó thì bấm hoàn thành xong thì cái kết quả đấy nó sẽ gửi về cho chúng ta. Thì đây là một điều mà mình cho rằng đóng vai trò là những người đi dạy thì rất thích luôn. Tiếp theo là khả năng đồng bộ âm thanh một cách khá là tiện lợi. Ví dụ ở trong trang đầu tiên này mình chèn một âm thanh thì các bạn có thể thấy là chúng ta có thể đồng bộ âm thanh một cách rất là dễ dàng. Sử dụng giống như một phần mềm cắt ở đây, chúng ta thể di chuyển âm thanh này đến bất cứ chỗ nào. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ insert một cái hình này này, chúng ta chèn thêm một cái khung văn bản tài liệu ở đây này. Thì các bạn có thể thấy rằng là mình có thể cho phép cái này nó nói khi mà cái hình chữ nhật này hiện ra, hoặc là nói xong rồi thì chữ này mới hiện ra, thì chúng ta chỉ phải di chuyển nó thôi, đồng bộ âm thanh một cách cực kỳ là dễ dàng. Tiếp theo sang phần số 3, đó là hiệu suất và độ ổn định. Thì có thể nói rằng đây là một cái điểm cộng. Có nghĩa là khi mà chúng ta chọn xuất một bài giảng, theo như mình cảm nhận thì nó khá là nhanh, và chúng ta cũng sẽ không bị cái tình trạng như là phải crash giữa chừng giống như là chúng ta đang dùng với iSpring Sui. Thì đây là cái điểm mình cho rằng là một điểm cộng khá là lớn khi mà một cái phần mềm all-in-one
thì đây là một điều tiện lợi hơn. Mình cũng sẽ cảm nhận được là thay vì là mình cứ phải thoát ra vào lại cái iSpring thì cái vấn đề là bấm vào sự mình chỉ sửa quick ấy, nó nhanh hơn rất là nhiều so với cả là một cái iSpring mà chúng ta phải bấm vào cái quick như thế này rồi nó sẽ chạy khá là lâu. Điểm trừ chắc chắn rồi, đôi khi thì mình cũng thấy là nó hơi lag nhẹ. Tất nhiên rồi, một phần mềm all-in-one thì mình cho rằng là có lẽ mình đang thấy ở đây đó là do cấu hình của từng máy. Nếu như máy bạn đang hoạt động một cách nóng quá và chạy nhiều phần mềm thì rõ ràng việc lag thì hoàn toàn có thể. Tiếp theo, một phần rất là quan trọng đó là việc hỗ trợ khách hàng. Điều này đối với mình là một điều cực kỳ quan trọng. So với các phần mềm khác của nước ngoài như iSpring thì rõ ràng cái câu chuyện mà chúng ta được chăm sóc nó sẽ không thể bằng được là một cái phần mềm ở trong nước. Thứ nhất là mình cũng đã trải nghiệm rồi, mình đã thấy rằng là các bạn ở trong đội ngũ lập trình, các bạn ở trong đội ngũ hỗ trợ khách hàng, các bạn hoàn toàn thể giải đáp cho mình tất cả những cái câu hỏi, có thể qua email, có thể qua nhóm Zalo, trong vài giờ thôi là các bạn sẽ hỗ trợ cho mình. Đối với nước ngoài thì chúng ta có thể bị rào cản những cái liên quan về ngôn ngữ, họ nói tiếng Anh và chúng ta nói tiếng Việt, đúng không ạ? Cái tiếp theo là cái việc về múi giờ, thì rõ ràng việc nếu chúng ta mà làm về đêm, họ làm về đêm của chúng ta là ban ngày của họ chẳng hạn, đúng không? Thì rõ ràng câu chuyện là lệch về múi giờ thì cũng sẽ không thể hợp lý. Tiếp theo câu chuyện đó là về chi phí, thì mình đang nhận thấy ở đây là phần mềm đang có một cái giá khá là ưu đãi so với một cái phần mềm của nước ngoài. Chỉ với khoảng tầm 2,2 triệu, hoặc có thể là không đến nếu chúng ta có được cái mã chúng ta SEO được sâu hơn, thì rõ ràng đây là một cái phần mềm và đây là bản Pro nhé, vĩnh viễn nhé, bản Lifetime á, nên là chúng ta hoàn toàn có thể thấy rằng là một cái chi phí nó khá là rẻ so với cả là một cái phần mềm thông thường. Thế rồi, dù rất hài lòng với phần mềm Avina, tuy nhiên thì mình cũng sẽ có một số điểm mà cần cải thiện như sau. Thứ nhất, đó là về cái thư viện tài nguyên trực tuyến. Thì mình thấy rằng giống như một cái phần mềm như Canva chẳng hạn, thì chúng ta sẽ có rất nhiều những cái liên quan về cái mẫu, đúng không ạ? Cái template, rồi cái kho nhân vật, rồi kho những cái item. Thì chúng ta có rất nhiều cái kho, và mình hy vọng là nhà phát triển sẽ có thể phát triển thêm cái kho này nhiều hơn. Thứ hai, khi mà mình dùng ấy thì mình click những cái đối tượng ấy, nó thật sự là chưa được mượt mà lắm. Mình nghĩ rằng là cái này hoàn toàn thể chỉ sửa được trong vấn đề về code, chứ không phải là một cái vấn đề gì quá to lớn cả. Khi mà chúng ta click vào thì mình nghĩ rằng nó lên được mở to ra, thì rõ ràng việc mà chúng ta chọn click nó sẽ dễ dàng hơn. Tiếp theo đó là có một tính năng gọi là khóa các đối tượng vào. Ví dụ khi mà mình làm thì mình sẽ có nhiều đối tượng trong một cái slide, đúng không ạ? Và cái việc khóa lại một cái đối tượng nào đó nó sẽ giúp cho chúng ta đỡ phải bị chọn nhầm. Thì đây là một cái mà mình thấy rằng là PowerPoint có, Canva có. Đấy, thì đây là cái tính năng mà mình cho rằng nó rất là quan trọng, bởi vì là nó giúp cho chúng ta tối ưu được trong quá trình chúng ta làm bài. Kết luận thì sau gần 400 giờ mà mình trải nghiệm ấy, thì mình có thể khẳng định rằng là Avina là một cái phần mềm đáng để mua, đáng để trải nghiệm, đáng để dùng. Tuy rằng một số còn điều chưa hài lòng thật sự, nhưng mình tin rằng thì với cái sự phát triển và cái sự đầu tư mà mình thấy rằng anh em đã làm một cái phần mềm như thế này rồi, thì hoàn toàn những cái lỗi mà nhỏ nhỏ như kia thì hoàn toàn có thể khắc phục được. Và nếu như bạn mà đang tìm kiếm một cái phần mềm thuần tiếng Việt này, thuần cái kiểu của Việt Nam, đúng không ạ, và có sự support một cách cực kỳ tốt, thì Avina là một phần mềm rất đáng để thử. Bạn có thể tải về, mình thấy là họ có thể dùng thử 7 ngày, thì các bạn hoàn toàn thể trải nghiệm trước khi mà xuống tiền mua. Và như mình đang thấy thì hiện tại thì giá sale như kiểu trang web luôn nhé, thì chỉ có 2,2 triệu cho một bản trọn đời. Và như vậy thì mình thấy rằng là hoàn toàn là một cái điều rất là lời so với việc mà chúng ta mua phần mềm bên nước ngoài. Ok, hy vọng là mọi người cũng sẽ có những trải nghiệm khá là hay giống như mình. Xin chào và hẹn gặp lại.